ấn tượng gì với đất nước Việt Nam không? Yes, right. I mean, Vietnam is very beautiful. That is why I really love traveling to different cities. And I think I have traveled to almost all the popular cities in Vietnam. Xin chào các bạn, đây là tai nghe phiên dịch tốt nhất hiện nay. Mình sẽ làm một cuộc nói chuyện ngắn với người nước ngoài bằng tai nghe phiên dịch này nhé. Xin chào, rất vui được gặp bạn. Tôi đến từ Việt Nam. Bạn đến từ đâu? Hi, nice to meet you. I am from India. My name is Monish. Bạn là người Ấn Độ. Tôi đã từng học yoga với người Ấn Độ. No, I do not study yoga here. I prefer to study martial arts in Vietnam because I already know how to do yoga. Đó là một môn thể thao rất nổi tiếng ở Việt Nam. Bạn đã đến Việt Nam lâu chưa? Yes, I have been living in Vietnam since last 4 years. Bạn thấy Việt Nam có nhiều tòa nhà cao tầng không? Ở Ấn Độ của bạn như thế nào? Yes, in Ho Chi Minh City there are many high-rise buildings and in India also there are some cities like Mumbai where there are many big buildings. Ở Ấn Độ có món ăn nào đặc sắc không? In India there are many delicious foods and I really love the Indian foods like chole bhature, tikki and many delicious and spicy foods. Bạn có dự định đi những nơi khác ở Việt Nam không? Bạn có biết về Vịnh Hạ Long không? Yes, I already traveled to most of the cities in Vietnam like Hanoi, Ninh Bình, Ha Long, Ha Giang, Sapa, Da Nang, Nha Trang, Ho Chi Minh City, Đà Lạt, Phu Quoc. I have traveled to all these cities. Vậy là bạn cũng đã đi được khá nhiều nơi ở Việt Nam. Bạn có ấn tượng gì với đất nước Việt Nam không? Yes, right. I mean, Vietnam is very beautiful. That is why I really love traveling to different cities. And I think I have traveled to almost all the popular cities in Vietnam. Vậy ngoài Việt Nam, bạn có muốn đi du lịch ở nước nào nữa không? Yes, I travel a lot. I have been to more than 30 countries and just this month I'm also going to Seoul, South Korea to travel for 2 weeks and then I will come back to Vietnam. Tôi cũng sẽ cố gắng kiếm nhiều tiền để đi du lịch được nhiều nơi giống như bạn. Tôi rất ngưỡng mộ bạn. Yes, I really hope that you will be able to travel to many different countries because when you travel you learn a lot and it is a lot of fun. So I wish you all the best.